Chào mừng các bạn đã quay trở lại với chuyên mục Crypto 24 giờ, nơi cập nhật những tin tức mới nhất về thị trường tiền mã hóa, từ đó giúp các bạn có một cách nhìn đa chiều hơn về thị trường. Như thường lệ, bản tin sẽ được phát sóng vào lúc 8 giờ sáng từ thứ Hai đến thứ Sáu hàng tuần trên kênh Crypto News. Chương trình ngày hôm nay sẽ có các nội dung đáng chú ý như sau. Tesla cắt lỗ 936 triệu đô la Bitcoin, Elon Musk nói gì? Hơn một nửa nhà đầu tư ở Đông Nam Á sử dụng tiền điện tử để bảo toàn tài sản. Sàn giao dịch tiền điện tử ZMax đóng băng rút tiền của khách hàng. Và tiếp theo sẽ là phần tin chi tiết của ngày hôm nay. Tesla cắt lỗ 936 triệu đô la Bitcoin. Elon Musk đã nói gì? Theo CoinDesk, công ty Tesla của tỷ phú Elon Musk đã bán gần hết lượng Bitcoin từng mua. Cụ thể, trong bản báo cáo thu nhập quý 2 của Tesla, công ty cho biết đã bán được 75% lượng Bitcoin, sở hữu thu về 936 triệu đô. Số tiền được bổ sung vào bảng cân đối kế toán của công ty. Trong một cuộc họp gần đây, giám đốc điều hành Elon Musk nói rằng công ty đã bán phần lớn lượng Bitcoin từng mua để tối đa hóa vị thế tiền mặt của mình. Musk nói thêm rằng Tesla đã sẵn sàng tăng cường tiếp xúc với Bitcoin trong tương lai và việc bán Bitcoin ở thời điểm hiện tại không nên được coi là hành động từ bỏ Bitcoin của Tesla. Lý giải về việc bán Bitcoin, ông nói công ty đang thiếu tiền mặt do ảnh hưởng của Covid và khó khăn trong kinh doanh. Ông cũng cho biết Tesla đã không bán bất kỳ đồng Dogecoin nào của mình. Theo CoinDesk cho biết Tesla nắm giữ khoảng 42.000 Bitcoin trong quý này. Vì vậy, nếu họ bán 75% số tiền đó với giá 936 triệu đô, thì điều đó sẽ tương đương với giá bán trung bình khoảng 29.000 đô la cho mỗi đồng BTC. Giá Bitcoin giảm khoảng 1,7% xuống ngưỡng còn 23.200 đô la sau khi công bố báo cáo thu nhập của Tesla trong quý 2. Đông Nam Á sử dụng tiền điện tử để bảo toàn tài sản. Theo một báo cáo của sàn giao dịch tiền điện tử AAS và Forrester Consulting, 51% chủ sở hữu Bitcoin ở Đông Nam Á đã sử dụng crypto để tiết kiệm tiền và bảo đảm tài sản của họ. Khoảng 47% người dùng Bitcoin ở Đông Nam Á là để tìm kiếm lợi nhuận, trong khi 44% sử dụng Bitcoin như một hàng rào để bù đắp các khoản lỗ trong các khoản đầu tư khác. Khoảng 63% cũng tuyên bố rằng Bitcoin hiện có tiện ích ngoài lợi nhuận đầu tư. Các lý do chính khác để sử dụng tiền điện tử là chi phí giao dịch thấp hơn và người dùng muốn khám phá một dịch vụ tài chính sáng tạo. Báo cáo cho biết người tiêu dùng Đông Nam Á đã chuyển sang Bitcoin do tình hình kinh tế vĩ mô như đồng rupee của Ấn Độ xuống thấp kỷ lục vào tháng trước, cùng với sự bất bình với chi phí và tính bảo mật của các dịch vụ tài chính hiện có. AAS Forrester đã khảo sát 150 người Đông Nam Á đã sử dụng Bitcoin ngoài mục đích đầu tư trong 12 tháng qua. Sàn giao dịch tiền điện tử ZMax đóng băng việc rút tiền của khách hàng. ZMax đã trở thành sàn giao dịch tiền điện tử mới nhất chặn việc rút tiền của khách hàng. Do điều kiện thị trường biến động, họ đã thông báo trong một tweet hôm thứ Tư rằng việc rút tiền sẽ bị tạm dừng cho đến khi có thông báo mới. Như vậy, ZMax đã trở thành công ty tiền điện tử mới nhất sử dụng các biện pháp quyết liệt để đối phó với sự suy thoái của thị trường. Họ tự phong mình là sàn giao dịch tài sản kỹ thuật số hàng đầu châu Á và cung cấp cho khách hàng quyền truy cập các tài sản như Bitcoin, Ethereum và token ZMax của riêng mình. Theo trang web của ZMax, khách hàng có thể nhận được phần thưởng lên đến 12% mỗi năm bằng cách gửi tiền tiết kiệm của họ vào nền tảng. Ví dụ, sàn giao dịch tuyên bố cung cấp lợi nhuận hàng năm 10% đối với USDC và 6% đối với Bitcoin và Ethereum, mặc dù sàn không làm rõ cách họ tạo ra lợi nhuận. Quyết định đóng băng rút tiền của khách hàng là rất quan trọng vì nó chặn khách hàng truy cập vào tiền của họ. Vì ZMax chưa đưa ra bất kỳ dấu hiệu nào về thời điểm họ có mở lại các giao dịch rút tiền, nên đây là một tin xấu đối với các khách hàng của sàn giao dịch. Bản tin đến đây là kết thúc. Cảm ơn các bạn đã chú ý lắng nghe và theo dõi. Hẹn gặp lại các bạn trong những bản tin tiếp theo.